Toàn bộ thị trường đang chìm trong sắc đỏ tột độ. Dòng tiền tháo chạy. Mức sợ hãi tột độ luôn ấy. Đúng vậy. Hôm nay là mùng 4 tháng 7 năm 2026 và chỉ số sợ hãi và tham lam đang rớt xuống mức 22. Kiểu như mọi người đang đóng băng mọi quyết định đầu tư vậy. Bức tranh chung cực kỳ u ám, nhưng mà hôm nay chúng ta có một điểm sáng. Một bản cập nhật tin tức rất tích cực. Chúng ta đang nói về Aerodrome Finance, mã token là IRO. Giữa lúc thị trường bão bùng thì đồng này lại lội ngược dòng ngoạn mục. Dẫn đầu top 100 toàn thị trường luôn với mức tăng hơn 12%. Lên mức khoảng 0,56 đô la rồi. Khá là ấn tượng. Và để hiểu xem chuyện gì đang thực sự xảy ra, chúng tôi đã tổng hợp báo cáo từ CoinMarketCap, MEXC, Femex, OutTrading và cả MetaMask nữa. Nhiệm vụ của buổi thảo luận chuyên sâu hôm nay không phải là khuyên mọi người mua vào đâu nhé. Chắc chắn rồi. Chúng ta ở đây để bóc tách xem sự bứt phá này là do dòng tiền bơm thổi ngắn hạn hay thực sự được thúc đẩy bởi công nghệ. Hoặc là một đợt sáp nhập khổng lồ sắp diễn ra. Được rồi, chúng ta hãy cùng bóc tách vấn đề này từ góc độ biểu đồ trước. Biểu đồ đang kể một câu chuyện rất thú vị đấy. Dữ liệu từ CoinMarketCap chỉ ra là IRU vừa phá vỡ xu hướng giảm giá kéo dài suốt 300 ngày qua. Việc phá vỡ một chu kỳ giảm giá gần một năm trời đòi hỏi một lực mua cực kỳ lớn. Lực mua từ ai mới là vấn đề? Chính xác. Điểm thú vị nhất nằm ở sự phân kỳ. Trong khi các nhà đầu tư nhỏ lẻ đang bán ra chốt lời hoặc cắt lỗ, thì dòng tiền lớn phe cá voi lại đang âm thầm gom hàng. Điều hấp dẫn ở đây là dòng tiền thông minh hiếm khi hành động dựa trên cảm xúc. Nó bung ra mạnh mẽ. Nhưng thay vì bung lên vô định, chiếc lò xo này đang được các tay to chủ động đưa tay ra đỡ lấy. Một phép ẩn dụ rất hay. Khi đối chiếu với báo cáo của IO Trading, mọi thứ càng rõ ràng hơn. Động lực này không đến từ tin tức bơm thổi bời nổi đâu. Ý là không có chuyện lên sàn CEX mới để tạo FOMO à? Đúng vậy. ARO vốn đã có mặt trên Kraken rồi. Họ tăng giá vì các nhà giao dịch chuyên nghiệp đang tái định giá nó như một xương sống thanh khoản của mạng Base. Tức là họ công nhận giá trị nội tại, chứ không phải giá trị đầu cơ. Chuẩn. Dòng tiền thông minh đang mua vào tính hữu dụng thực tế của ARO trong hệ sinh thái Base. Nhưng tính hữu dụng thì phải chuyển hóa thành tiền thật. Giá cả chỉ là bề nổi thôi. Chắc chắn rồi. Thứ thực sự giữ chữ trước lò xo đó không rơi xuống, chính là cỗ máy in tiền ở phía sau. Nhìn vào những con số này đi, Aerodrome đã tạo ra hơn 522 triệu đô la tiền phí tích lũy rồi. 522 triệu đô, một con số khổng lồ. Riêng tháng trước thôi là 9 triệu đô la. Hiện tại, họ đang xử lý tới 61% tổng khối lượng giao dịch hàng ngày của mạng Base. Wow, 61% á? Quy ra tiền là khoảng 773 triệu đô la chảy qua hợp đồng thông minh của họ mỗi ngày. Họ gần như đang nắm giữ nhịp đập tài chính của toàn bộ Base rồi. Khối lượng khủng khiếp thật. Nhưng nếu chúng ta liên kết điều này với bức tranh toàn cảnh về tokenomics, doanh thu cao sẽ vô nghĩa nếu lạm phát không được kiểm soát. À, đúng, tokenomics. Hồi đầu, lạm phát của IRO từng trên 100% để thu hút thanh khoản. Mức đó từng làm nhiều nhà đầu tư e ngại. Mức đó thì... ai cũng sợ. Lạm phát thế thì pha loãng hết giá trị mà. Nhưng bây giờ họ đã tinh chỉnh thành công, kéo lạm phát xuống chỉ còn 12,7% thôi. Giảm mạnh thật đấy. Và kết hợp với tỷ lệ khóa token, nó tạo ra sự khan hiếm rất rõ rệt. Có tới 53,6% tổng cung đang bị khóa lại dưới dạng VAIRO. Khoan, giải thích chỗ này một chút. Chữ VAIRO là Vote Escrow đúng không? Tức là khóa để lấy quyền biểu quyết. Đúng rồi, mọi người khóa AIRO lại trong nhiều năm, đổi lấy VAIRO để được tham gia quản trị. Tỷ lệ bỏ phiếu của họ cao lắm, từ 85 đến 95% cơ. Mức độ tương tác của cộng đồng tốt thật. Chưa hết đâu, quỹ tăng trưởng của Giao thức vừa mua lại và khóa vĩnh viễn thêm 216.000 token nữa, đẩy tổng số token bị khóa lên gần 200 triệu, chiếm khoảng 10% nguồn công. Đây mới là điểm thực sự thú vị này. Nhưng hãy lật lại vấn đề một chút nhé. Sao vậy? Nếu một dự án tạo ra nhiều tiền, rồi họ liên tục đi mua lại token của chính mình để khóa, thấy nó có giống việc các công ty chứng khoán điên cuồng mua lại cổ phiếu quỹ không? Ý anh là để tạo ảo giác khan hiếm, đẩy giá lên làm đẹp báo cáo. Đúng rồi. Công ty không tạo thêm giá trị, chỉ làm trò với nguồn cung thôi. Aerodrome có đang làm trò thao túng tương tự không? Hoài nghi thế là rất cần thiết. Nhưng cơ chế ở đây hoàn toàn khác với việc mua lại cổ phiếu quỹ. Khác ở chỗ nào? Khác ở dòng tiền thực tế. Trong chứng khoán mua lại nhiều khi chỉ tăng vốn hóa trên giấy. Còn ở Aerodrome, 100% phí giao dịch thu được, tức là cái khoản 9 triệu đô tháng trước ấy, được chia lại trực tiếp cho những người giữ VARO. Ồ, chết tiền thật luôn. Chính xác, nó không tạo ra ảo giác khan hiếm, nó là sự liên kết lợi ích dài hạn cực kỳ bền vững. Càng khóa nhiều token, phần chia doanh thu càng hấp dẫn.
biến token thành một tài sản sinh lời thực thụ. Dòng tiền thông minh gom hàng chính là để ăn cái dòng doanh thu thực tế và ổn định này đấy. Một cỗ máy tạo ra tiền mặt hoàn hảo. Nhưng trong crypto, đứng yên là chết. Tin tức tích cực nhất phải là cách họ nâng cấp công nghệ cho tương lai. Báo cáo của Max có nhắc đến các bản cập nhật lớn trong tháng 7 này. Đầu tiên là thuật toán định tuyến Slipstream V2. Về cơ bản thì khi giao dịch số lượng lớn, trượt giá thường rất cao. Slipstream V2 sẽ tự động chẻ nhỏ giao dịch, tìm đường đi tối ưu qua các bể thanh khoản để có giá rẻ nhất. Rất quan trọng cho các nhà giao dịch tổ chức, nhưng tôi ấn tượng nhất với việc họ ép buộc di chuyển thanh khoản sang các nhóm chống MEV. MEV thì để tôi thử lấy ví dụ thế này xem đúng không nhé. Nó giống như việc mình xếp hàng mua món đồ giới hạn, có một người khác thấy mình sắp mua được, bèn dúi tiền cho bảo vệ để chen lên trước. Mua sạch hàng rồi bán lại cho chính mình với giá cắt cổ. Chuẩn luôn. Trong blockchain gọi là tấn công bánh mì kẹp, bọn bot tự động trả phí gas cao để chen giao dịch lên trước người dùng, thao túng giá rồi kiếm lời. Nhờ nhóm chống MEV này, Aerodrome bảo vệ được người dùng, dòng tiền thất thoát được giữ lại, giúp lợi nhuận của người cung cấp thanh khoản tăng gấp đôi. Tối ưu hóa trực tiếp vào ví người dùng luôn. Nhưng bản cập nhật mang tính cách mạng nhất phải là hệ thống phân bổ dự đoán. Thay thế cho cái cơ chế bỏ phiếu hàng tuần lỗi thời đúng không? Đúng vậy. Cơ chế cũ rất bị động, giống như lái xe tốc độ cao mà chỉ nhìn gương chiếu hậu ấy. Phân bổ dự đoán sẽ hoạt động y hệt một thị trường dự đoán theo thời gian thực. Tức là thay vì thưởng dựa trên dữ liệu quá khứ, dòng vốn tự động chảy về nơi được dự đoán sẽ bùng nổ nhu cầu giao dịch trong tương lai, đi trước một bước, đưa thanh khoản đến đúng chỗ trước khi nhu cầu thực sự phát sinh. Báo cáo nói, nó tăng hiệu quả sử dụng vốn lên tới 80%. Thật sự khủng khiếp. Bảo sao quỹ Velvet Capital vừa chuyển 100% thanh khoản trên base của họ sang Aerodrome. Khi một quỹ lớn đặt cược toàn bộ như vậy, đó là bằng chứng thép cho niềm tin vào công nghệ mới. Mọi nâng cấp công nghệ và tích lũy dòng tiền này hóa ra đều phục vụ cho một nước cờ vĩ mô hơn rất nhiều. Thông tin từ MetaMask vừa hé lộ một thứ cực kỳ quan trọng. Vụ sáp nhập khổng lồ của Dermos Lab đúng không? Đúng rồi. Họ đang sáp nhập Aerodrome trên Base và Velodrome trên Optimism thành một siêu sản giao dịch duy nhất tên là Aero. Mục tiêu là tạo ra một lớp thanh khoản xuyên chuỗi cho toàn bộ Ethereum Superchain. Những người dự IRO hiện tại sẽ nhận được tới 94,5% nguồn cung token mới. Vậy tất cả những điều này có ý nghĩa gì? Có phải họ không chỉ muốn làm vua của Base mà đang muốn trở thành ngân hàng trung ương cung cấp thanh khoản cho toàn bộ hệ sinh thái Layer 2 không? Điều này đặt ra một câu hỏi rất lớn. Việc sáp nhập sẽ giải quyết vấn đề phân mảnh thanh khoản trầm trọng của Ethereum, giống như xây một đường cao tốc liên thông các hòn đảo độc lập vậy. Tầm nhìn thì quá vĩ đại rồi. Nhiều nhà phân tích kỳ vọng giá bứt phá lên 0,64 đô la cơ. Nhưng chúng ta phải kéo sự hưng phấn trở lại mặt đất một chút. Báo cáo của AMBSci Crypto chỉ ra chỉ báo MACD trên biểu đồ ngày đang có dấu hiệu suy yếu. MACD suy yếu, cứ tưởng tượng nó giống như cái chân ga của ô tô vậy. Xe vẫn đang tiến lên, nhưng chân ga thì đang nhả ra dần. Động lượng tăng đang chậm lại. Rất chính xác. Và coi check up thậm chí dự đoán giá có thể lùi về 0,4092 đô la vào tháng 8 do tâm lý vĩ mô xấu. Sợ hãi tột độ mà. Chưa kể bài kiểm tra lớn nhất sắp diễn ra vào ngày 9 tháng 7. Vài ngày nữa thôi, đợt mở khóa token sắp tới. Nếu khối lượng giao dịch base giảm sút, sức hấp dẫn của việc khóa token sẽ giảm theo. Ngưỡng hỗ trợ 0,50 đô la hoàn toàn có thể bị phá vỡ. Một đánh giá rất cân bằng. Một bản tin tích cực không có nghĩa là nhắm mắt làm ngơ trước rủi ro. Dù giá có giật về 0,40 đi nữa, thì cái cốt lõi là nền tảng vẫn đang vận hành và tiến lên. Tóm lại thì, cú tăng vọt này không phải phép màu may mắn. Nó là kết quả của doanh thu ví khổng lồ, quản lý nguồn cung thông minh và tầm nhìn công nghệ dẫn đầu. Rất cảm ơn quý thính giả đã theo dõi buổi thảo luận hôm nay. Dữ liệu đã rõ ràng, nhưng trước khi kết thúc, có một suy nghĩ nhỏ để mọi người tự ngẫm. Một câu hỏi cho tương lai. Đúng vậy. Nếu các sàn phi tập trung như Aerodrome có thể sáp nhập thành công, hoạt động trơn tru xuyên chuỗi để tạo ra một siêu thanh khoản, bảo vệ người dùng, thì liệu trong 5 năm tới, các sàn giao dịch tập trung truyền thống có còn lý do gì để tồn tại đối với người dùng cá nhân chúng ta không? Một sự thay đổi quyền lực đáng để suy ngẫm đấy. Giữa tâm bão, những công nghệ mang tính cách mạng vẫn đang âm thầm được xây dựng. Xin chúc mọi người luôn giữ được sự tỉnh táo. Hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo.